Anh màu đỏ ạ. Màu xanh. Huy màu đen. Đây màu đen này. Đây màu đen này. Đây là phần 4. Các quốc gia và tập ăn và thằng Ôi phần 4. và thằng Huy đã xây ra một khiên cực kỳ là chắc chắn là bằng vàng nguyên khối, là bằng vàng 1 số 9. Được phủ sơn màu đen, được phủ sơn ơi cứu sao Huy mạnh quá. Bảo ơi mấy con win rồi. Hải ra tấn công đi. Tấn công đi thôi. Không, cô phải lấy chân dài rộng ra. Cái chân tính là lãnh thổ. Phải thấy đây có Một vàng. phát. Ui, hình như nó sẽ sai. Tờ chơi phai bố. Và Bảo tôi hãy chơi cực cháy map 400. Là cũng là bàn trùm. cứu Đó. Tất cả quốc gia Huy đang tấn công quốc gia Bảo một cái Yếu cái xì. tàn bạo. Nó để Huy xuống sông để cho Huy đi thuyền, nổ thuyền đi. Thuyền cục vàng, cục sắt 4 số 9 đã rơi xuống. Huy đang quá lòng đấy và Hà bắt đầu tấn công. Ê nhìn Hải kìa. Hãy đi tàu thuyền. Hải đang đi tàu thuyền và may mắn tàu thuyền của Hải đang ở gần nhà nên là không sao. Vẫn dần lấy Hải đã làm công nghệ AI. Huy đang đấu với Hải sẽ Bảo. cho bài trùm. Quy chế ra thiết Hải gì. dừng chân tấn công. Hải đã bắt đầu tấn công. Đây là quốc gia Hải và quốc gia Hải bắt đầu tấn công. Quốc gia Huy béo. Quốc gia Huy béo là quốc gia mạnh nhất hiện tại. Nhầm, không phải mạnh thứ nhì hiện tại. Thằng Hải mới là mạnh nhất. Lão. Nhìn cái đàn cân của Hải nhỉ? Đâu. Nhưng Hải đã chơi file the boss. Cũng là bài của nhất. Bài 400. Và file boss đó chính là thằng Huy. Cứu ta! Huy tao đã lướt sau nhánh nghiêng. Ba con sông. Câu bơi là sông. Ôi mấy bạn này giờ trâu lắm ạ. Giờ mấy bạn này trâu. Chắc update mới rồi. Điền. Ôi con Huy nó nhảy chuồng. Sợ quá. Huy nó nhảy chuồng rồi. Hay vì là sổng chuồng. Huy vẫn đang tấn công và đang cướp lãnh thổ và Huy đã lập thành quốc gia một xanh nước biển và Hải đã bị cướp lãnh thổ. Và may mắn là nền kinh tế của Hải Lạnh quá yếu. đi. Và bây giờ Huy đang cực kỳ là mạnh. Bây giờ Hải không chơi cho trọi của vàng. Đi lấy cờ phà. Ôi không, Huy đang cực kỳ là mạnh. Mạnh nhất server. Quả này mạnh không? Tấn công. Bố cho tiếng to hơn đi, cái nhạc này cũng ok đấy. Cứu tao. Cứu. Ôi tôi chết đi. Hải 4 con đã hy sinh. Ok, lãnh thổ của Hải nè. Lãnh thổ của Hải đang bị cướp. Đây. Một phát nhảy phát. Cái nhạc cũng chiều. Huy đất chân lên người đi.
Đang Hải thiệt hại nhiều mà. Nhìn Huy đây, nhìn Huy trên con bá chủ á. Chứ con này này. Đấy. Không. Quang thì đâu Chết mình con là con hiên đi à? thì đâu mình Quang Chết con hiên. bài up hình như game update mới rồi anh em. Nhìn. Hit shot treo kỳ tấn công thế này như nào yêu thằng bảo lên đâu thằng bảo đang chiến tranh với thằng gì chứ thằng bảo là Kali sao Kali lại mặc áo màu đỏ à? Hải cần vàng nhiều hơn đấy. Bảo Hải cần vàng nhiều hơn nên Hải sẽ dùng. Huy cũng có vàng. Biết đựng nhiều vàng. Huy đã có vàng. Chơi trí á. Quả này vàng. Huy sợ quá. Kiếm vàng. Sống có gì kiếm cơ khăn. Huy có kiếm thép. Lãnh thổ của Huy bất đồng. Huy đang làm bố thì vợ kiếm nhạc. Quá là phù hợp. Huy đang làm kiếm thép. Hả? Lãnh thổ đây. Yeah. Mình nhiều quân rồi gấp đôi. Đây thép không gì. Bây giờ 600.000 quân này có 300.000 quân. Tanh. Ai? Con Hải có 36. Con Hải có 36 quân. Có 36 quân. 360.000. 360 triệu. À không. Không. Hải đang thôi, Hải có 360.000. Bây giờ Huy đang cực mạnh. Huy có thể one shot anh. Mong Huy đừng làm thế nữa. Nhưng mà Huy đang rất bé. Huy rất bé đâu, Huy rất mạnh. Thế sao khi con này chết luôn? Hải đang tấn công đấy. Bảo nó xong rồi. Cái con thiên sắp chết luôn rồi. Ui, khiêu khủng bố á. Đấy con thiên nó gội đầu cho ấy. Hải ơi, lãnh thổ của Hải đây này. Thôi giờ Hải đi phi giáo đây. Ê, đừng Hải ơi, nhớ nó tanh. Không thì Hải đấm hiên. Hải ra tấn công con Huy đi. Con Huy đang chuẩn bị chiếm lãnh thổ á. Hải không ngại. Hải lên chiếm lãnh thổ của con Huy đây Hải. Hải đổ đi. Nhưng mà Hải dừng game lại đi. Hải khoác lên mình cái trăng này sẽ đấm nhau với con Huy. Đưa đây. Con Huy. Nó đang ăn trộm. Ăn trộm là thua vào đây. Không, đây là chiến tranh nên là ăn trộm nên là không có thể chiếm lãnh thổ. Bây giờ con Huy Hải cướp được rồi. Hải khoác lên cho mình cái chăn đi. Hải lên trên này đi. Đừng ra bầu thuyền nữa. Thế cho tao mượn. Thế thằng này đang thế tao mượn đất nè. Thôi không cần. Bố bật nhạc đi. Nhạc to vào. Ôi, cái dòng nó chết rồi con Hiên. Ôi thủ quảng. Chết rồi, may quá. Hồi máu. Đào tìm. May quá hồi máu. Hải tấn công anh đi. Trước vừa kia nó nhảy một phát tận hơn 400 đam. Còn anh đang đấu với con Huy. Con Huy là chủ cuối. Chiu. Bật nhạc to lên. Lần này là gì? Yeah. Tôi đi nữa. Ui sợ quá. Kia. Anh đang Nó tạt tí tổ. Hải đang chiếm ít lãnh đất nhất. Gì đây? Huy đang chiếm nhiều đất nhất. Có 76.000 rồi. Đấy, có 76 quân. Hải có 76.000 quân. Hải đang có 760.000 quân. Huy đang có 1.080.000 quân. Ít thế. Anh có 400 gì? Ít đất. Kêu. Kêu. Có 77 quân. Cái đây. Lựa sóng. Dễ mất cứt quá. Sắp loài cứt rồi. Đây đùa đấy. Cả. Làm cái quần què gì đấy?
nè. Xuống mọi người nha. Rồi. Huy đây có khiên cực mạnh và Huy đã tắt đi và lại tấn công. Không ai được tấn công cái kia, không mà người này sẽ bị thả mở rộng đảo đi. Còn đất thừa kìa, đất thừa này à. Hả Leo? Ăn cướp. Anh đang đấm nhau với Huy. Ôi sắp bon. Mày quá. Cho trong thít thì. Ai? Tối đa là 1 triệu quân. Bật Phải tiếng. có 100.000 quân tối đa rồi. Tối đa 100. Hải cho tiếng to nhất. Hải có tối đa 100.000. Hình như hơi to. Hải Có có tối đa toàn sẽ 100.000. nói. Như này. Hải tối đa quân rồi. Hải có 1 triệu quân. Và Hải thay vì Hải để ở nhà sợ là ra ngoài chiến trường con Huy nó knock out. Ui em đổ hàng. Em sợ quá. Tưởng cứu. Hải tấn công đi. Hải. Nào. Cứu ơi. Ôi Anh tao sắp làm rồi. tao vẫn có Nhỏ thôi là sao cứ ngầm ngầm thế nhỉ? Tao có 1 triệu quân. Ôi tao chỉ có 999.000 quân thôi. Ôi còn chỉ Tao có 1 triệu quân rồi. ok đỏ Rồi rất sóng lên mây. Yên của vậy. Tao chỉ thiếu một con 2 con. Tao giải phóng rồi. Kiếm thành công. mệt quá. Phải tục làm bom. Nào không công Nóng quá. Giờ Hải có 10.000 vàng rồi. video kết thúc rồi nhá.